week. Then after that, we meditate for 5 weeks straight for every single day. Tại là 2 tuần nữa là bắt đầu, thứ Bảy tuần, 2 tuần nữa là bắt đầu tu 6 tuần liên tiếp. So we'll be practicing intensively every day for 6 weeks. So that's why next week is our last regular class where we only where we'll after that you can take a break for 1 week and you can come and meditate anytime afterwards for during the 5 weeks of the meditation retreat. Excuse me. This is what we typically do at the end of the year at the temple in order to sort of put a cap to a full year's worth of practice. Cuối năm thường làm như vậy để mà chấm dứt cái năm tu hành. What happens is that this is we're revealing more and more our true colors. Từ từ chúng tôi lộ ra cái chân tướng. Because what we're teaching you is we're sharing with you are the secrets of the Chan training, meditation training. This is one of the most advanced training, the most demanding training in Buddhism. Đây là một những cái cách phương pháp tu luyện mà gắt gao nhất trong cái Phật pháp. The Mahayana was brought over to this country from China by my late master Venerable Shenhua, who founded the city of 10,000 Buddhas. Tại vì ân sư của thầy là đem cái đại pháp, cái đại thừa từ bên Trung Hoa qua nước Mỹ 60 năm trước. He brought it over here something like in the 60s. Ngài đem cái pháp tới 1960 mới tới đây được. He brought here because he's why is that he brought the Mahayana to this country? Tại sao nó là đem đại pháp tới đây, pháp đại thừa tới đây? Because he's a recognized patriarch of the Mahayana lineage of teachers. Tại vì ngài là một cái tổ sư trong cái dòng nhà chánh pháp đại thừa. In Buddhism, there's only one main branch of transmission. Trong cái Phật pháp có một cái dòng chính của truyền cái đại pháp, truyền cái chánh pháp. That is the lineage of Orthodox Buddhism or the proper Dharma that they call it. Where the first patriarch was recognized by the Buddha himself. Trong cái dòng này là cái người tổ sư đầu tiên, vì sơ tổ là được chính đích thân Đức Phật công nhận. So the Buddha himself recognized this person, named this person as the first patriarch, responsible for the transmission or the propagation of the true teaching. Đức Phật chọn người tổ sư này để giao cái trọng trách cho ngài để truyền cái chánh pháp cho cái đời sau. And then after that, that's the first patriarch, his name Mahakashyapa. And after that, he designated the next patriarch. So from patriarch to patriarch, from generation to generation, the patriarchs do something is called the Dharma mind transmission, where they transmit, they certify the next patriarch as a bona fide teacher for Mahayana. Thành từng đời đó, mỗi vị tổ sư đó chứng nhận cái đời sau, người tổ sư sau đó, học trò của mình đó, là xứng đáng là một cái vị tổ sư có thể hiểu cái chánh pháp. So all these patriarchs, invariably, all these mainline patriarchs, there are many schools in Buddhism, but the main line is the patriarch from Shakyamuni Buddha. You know, like in Tibet, they have like several lineages. You have a few lineages.
And that's the difference between Tibetan Buddhism and Chinese Buddhism or Mahayana Buddhism, because Mahayana Buddhism is only one line, okay? And the other lines are secondaries. They're not the most important one. There's only one line recognized from the Buddha itself. Tibetan Buddhism is quite different. It doesn't. They have different transmission lines, but they don't have like one recognized main branch. Okay, where, for example, in Mahayana and Chinese tradition, all the other branches actually are supportive of the main branch. Okay, there's no competition at all. Okay, once you understand the Chan, once you understand Buddhism, there's no competition. There's no rivalry, okay? Because we are all trying to share with you knowledge to help you get what you want, okay? Thì trong những cái dòng mà bên Đại thừa bên người Trung Hoa đó, thì cái truyền thống đó là có một cái dòng chính thôi, còn mấy dòng phù kia đều chỉ là phù thôi, họ không có cạnh tranh, họ đều ủng hộ cái dòng chính. So what happens, my late master is the last known patriarch of the main lineage. Thành Ngài Tiến Hóa là cái vị tổ sư cuối cùng mà được công nhận. Because his teacher was Venerable Xu Yun, also very well known in the West. Because he's đã chứng nhận Ngài tổ trước là Tứ Hữu Ngài Hư Vân đã chứng nhận Ngài Tiến Hóa. Okay? So it's very official. Each patriarch recognizes its next patriarch. It's between themselves. It's not about us. We don't know their state. We don't know their level of accomplishment. So so only they themselves, the teachers, know among themselves who's worthy, who's capable. Thành đó cái tổ sư biết cái truyền cái tổ sư cho sau. So what happens is all these patriarchs, the main lineage, tất cả những cái tổ sư mà cái dòng chính pháp đó, dòng chính đó, hey, there she is. They are all experts in Chan. Tất cả các vị tổ sư này đều hiểu về thiền. They all excel at Chan. They all are accomplished teachers of meditation, Chan meditation. So my late teacher transmitted to the next patriarch, the second patriarch, which is second patriarch in this country, because now Mahayana is in the U.S., is officially in the U.S. since the 1960s. Thành ra cái Ngài Tiến Hóa được truyền cho cái vị tổ sư thứ nhì tổ ở xứ này rồi. And rest assured that the lineage is still active and still very in very good shape. Nên quý vị yên tâm đi, cái chánh pháp nó vẫn còn tồn tại thế gian này. Ngài nhị tổ đang âm thầm hoạt động. So the second patriarch is also quietly practicing and propagating and teaching. But he chose not to reveal himself yet. Thì Ngài nhị tổ là đang âm thầm hoạt động, chưa muốn lộ diện ra. Eventually he'll reveal himself. Don't worry about that. I happen to know him, and that's why I can assure you that the Chan meditation still lives on, is still being practiced. Thành ra quý vị yên tâm, cái dòng cái nguồn của thiền đó, nguồn máu của thiền tông nó vẫn còn mạnh. So this is why this is what we are teaching you. Nên cái thiền mà thầy dạy quý vị đây là cái thiền từ cái dòng đó, từ cái nguồn gốc đó. Because for example, the Chan Chi that meditation retreat we have at year end is exactly what he taught to us when he began teaching in this country. Như cái thiền thất mà chúng bổn từ sắp tu đó
là nó y chóc như là cái pháp mà ngài đã dạy khi mà ngài tới cái xứ này. Okay. The reason being that if you really understand meditation, you realize that it's a very traditional form of practice. Cái người mà hiểu thiền hiểu là cái phương pháp thiền nó very few innovation, if you will. Actually, meditation is, from my perspective, is nothing new. What I'm teaching you is nothing new at all. Đối với cái quan điểm của thầy thấy cái thiền mà thầy dạy cái vị không có gì mới hết. Because I did a lot of research. I read up on my late teachers' meditation teaching, as well as other Chinese patriarchs. Tại vì thầy cái cá nhân thầy thì đã từng nghiên cứu những cái lời dạy cái thiền tông, cái pháp thiền của ngài Tiên Hóa, cũng giống như những cái vị tổ sư khác trước của ngài. So I researched the other meditation patriarchs in China, in Japan, in Tibet. Thì thầy nghiên cứu đủ cái pháp đó. Từ nước Trung Hoa cho tới Nhật Bản, cho tới Tây Tạng, and I found that all the teachings is nothing new. They all are teaching the same thing that the Buddha has taught. Tất cả những ngài tổ sư này đang dạy những cái gì mà trước giờ Đức Phật đã dạy. He said, this is the Buddha said. Đức Phật dạy cái gì? He says, when he designated the first patriarch, khi mà ngài chọn một vị sơ tổ đó, ngài Ma Ca Diếp, thì he said, I have a dharma, a special dharma. Đức Phật dạy, tôi có một cái pháp đặc biệt này. Okay, it's the treasure store that's from all the Buddhas in the universe. Đây là một cái pháp tàng mà tất cả những cái Đức Phật trong cái vũ trụ này đều có. They all have that. They all share the same treasure store here. Tất cả vị Phật đều có cái này hết. And I transmitted, okay, to this patriarch. Tôi truyền cái pháp này cho cái người sơ tổ này. And this particular dharma is what is called the Chan Dharma. I'm transmitting to the patriarch. Cái pháp thiền tông mà được truyền cho mấy cái vị thiền sư này, vị tổ sư này. It is transmitted outside of the teaching. Special teachings outside of regular teachings. Because the Buddha, when he taught, he lectured, he explained the principles, he explains and go through the regular lecture form. But then Chan is outside at that form of teaching. Đức Phật mà còn tại thế, ngài thuyết pháp, đó là cái pháp chính của ngài dạy. Nhưng được khi mà thiền tông được truyền ra thì cái pháp đó được gọi là ngoại giáo biệt truyền. So the Chan teaching, the most advanced form of the most comprehensive form of practice in meditation known to the human realm, from my perspective, is a special transmission outside of the Buddhist teachings, the Buddhist regular form of teaching, and that's transmitted, that's conferred upon the from the teacher to the pupil. Thành cái này nó ngoài cái phương pháp mà dạy thường của Phật giáo, mới gọi là ngoại giáo biệt truyền. Ngoại giáo có nghĩa là mình được dạy ở ngoài cái lời dạy thường, cái lời thuyết pháp, nó không phải là thuyết pháp thông thường, mà nó được biệt truyền, có nghĩa được cái vị sư chọn người học trò, dạy cho người học trò. Okay? Any questions about that? Okay. So what we're sharing with you are what my personal perspective is that I try to share with you the best that I know. Okay. And the best I know is that I realize that I know I'm not as wise as all the teachers I learned from. Thành ra đối với cá nhân thầy dạy quý vị những cái gì mà thầy biết, cái gì mà thầy hay nhất thầy biết, thầy dạy quý vị, thầy giúp quý vị để chia sẻ cái đó. Thành ra đối với cá nhân thầy thấy những gì thầy hiểu nó không có ngoài cái hiểu biết của những cái tổ sư về thiền tông.
Okay. Even my late teachers teachings, ngay cái ngày niệm pháp Ngài Thiên Phương Á truyền, nó không có ngoài những cái pháp mà những tổ sư đức trước đã truyền. Even my late teachers' teaching are not beyond the scope of the prior patriarchs. Okay, so that's why personally I do not wish to change unless I know more than they do. But I realize I don't. Therefore, the best gift from me to you is that I repeat what I feel are the most profound teachings, the best form of teachings in Chan. Đối với cá nhân thầy không muốn làm loạn cái lời dạy đi. Thành những cái gì mà thầy thấy nó cao siêu, cái gì nó có hay nhất của những cái tinh túy, những cái lời dạy của tổ sư thì thầy chia sẻ cùng quý vị. Okay? And it does not go, they don't go beyond the fundamentals. Những cái đó là cái căn bản. Okay? For example, the fundamentals we try to share with you is meditate every day. Dạy cái gì? Chia sẻ cái gì? Những cái căn bản nó không thay đổi. Thầy nào cũng dạy chừng đó thôi. Every teacher uses the same fundamentals. They don't change from teacher to teacher. Những cơ bản nó không có thay đổi được. Okay? Meaning, nghĩa là cái gì mỗi ngày nên thiền. Every day you should meditate. Okay? Depending on on your level of dedication, you could do various forms of intensive practices or things, or you go at your own pace. But you should meditate every single day. And this is the secret behind it. We also encourage you to meditate an hour a day. Okay? Một cái căn bản khác là chúng tôi khuyên quý vị nên thiền một ngày 1 tiếng đồng hồ. Okay? My students, they practice, they meditate 3 hours a day. Học trò của thầy Sa Di thôi là thiền 3 tiếng đồng hồ một ngày. Why is that? Because we are short-handed. I wish I could meditate 5 hours, but we have too much work to do. Tại sao có 3 tiếng đồng hồ? Thì ra thầy muốn họ thiền 5 tiếng đồng hồ, nhưng đều ít người quá, thành ra thiếu tay thiếu chân, thành ra phải bắt họ đi làm việc, thành ra làm việc, cái làm được có thiền được có 3 tiếng đồng hồ thôi. Okay. If you don't have time, you should practice every day for an hour. Nếu quý vị không có thì giờ thì nên thiền một ngày 1 tiếng đồng hồ. Sleep less. Don't give me any excuses. I don't buy excuses. Just sleep less. You're sleeping every night, don't you? Okay? Just sleep less. An hour less. That's all you have to do. It's that simple. Quý vị đừng có viện cớ nói với thầy con bận rộn, con có thì giờ. Thầy nói mỗi tối quý vị có ngủ phải không? Thì bớt ngủ 1 tiếng đồng hồ này. That's all you have to do. Sleep less an hour. Dedicate that hour to practice meditation. It will change your life. Nếu quý vị làm như vậy, cuộc đời quý vị sẽ thay đổi, sẽ lên hướng. Your life will improve for the better. Guaranteed. Okay? Why is that? Because why is it people, they will agree, most people agree that would not argue if the common wisdom has that you should go to the gym 3 times a week. No one argues, no one disagrees with that. Ai cũng đồng ý, đa số ai cũng đồng ý là mình nên đi tập thể thao 1 tuần 3 ngày. You go to the gym, you know, that's about an hour and a half, 2 hours right there. Every single time, right? You go there, you probably take you an hour just to wind up and wind down, and then another hour to socialize and unwind and have some beer afterwards. Okay, so let's face it, right? Because it's good for you. Agree? It's good for you. Cái gì ai cũng biết là tập thể thao nó đều quan trọng, tại vì cơ thể mình cần cái đó. It's necessary for us to maintain our health.
nó quan trọng cho cái sức khỏe chúng ta. Okay. Similarly, okay, you need to meditate every day because it's maintenance for your mental health. Tương tự như vậy, mỗi ngày quý vị phải cần thiền, tại vì cái đó là sức khỏe tinh thần của quý vị. Okay? You cannot be healthy unless your mind is healthy. Cơ thể nó không thể nào mạnh khỏe nếu như cái tâm quý vị nó không mạnh khỏe. It's a truism. It's true. It's a simple fact. Your body, okay, cannot be healthy unless your mind is healthier. Okay. Cơ thể quý vị nó không thể lành mạnh trừ phi cái tinh thần quý vị, tâm tư quý vị nó lành mạnh hơn. You want to improve, the corollary is this. If you want to improve your health, improve your mental health. Naturally, your physical health will improve. Nói cách khác, quý vị muốn được mạnh khỏe hơn thì cái tâm thần quý vị phải cần mạnh khỏe hơn trước. Chỉ cần tu tâm dưỡng tính là cái cơ thể nó sẽ lành mạnh hơn, có khỏe mạnh hơn. So you nurture and you improve your mental health. That's how your physical health improves. Any disagreements on that? Ai không đồng ý chỗ nào cái đó được không? Does anyone have any questions? Ai có thắc mắc gì không? Create the habit. Don't think so much. Đừng có suy nghĩ. Every day, just get up and meditate. Get up earlier and meditate for an hour. Khi mỗi ngày dậy sớm hơn 1 tiếng đồng hồ, ngồi thiền. That's all you do. Don't think. Okay, of course you get up and the first few weeks you bitch and moan and you know, what am I doing this? This is nonsense. I'm going to be so sleepy the rest of the day. Now I can't concentrate the rest of the day. Okay. Lúc đầu cào nhau, mấy tuần đầu cào nhau. But once you get going, you realize that then your day goes by a lot quicker. A lot. You have so much more stamina. Lúc đầu nó có vẻ hơi khó chịu một tí, từ từ sẽ quen cái thói rồi thì quý vị thấy người sẽ khỏe mạnh hơn nhiều, có sức hơn nhiều, cái dai sức hơn nhiều. Okay, that's very important. Just create a habit, don't think so much. Quý vị cứ tập cái thói quen thôi. Okay. You see, like when we drive, như quý vị lái xe, you don't get up in the car and think, see, I need to turn right, turn left, and I need to, quý vị đâu có suy nghĩ đâu, right? Remember when you drive, you don't think, do you? Sure. At least I don't. I just get there. I just know. It's like when you're going home from work. You think you don't think anymore, do you? Cái gì lúc mà lái xe từ sở về nhà đâu có suy nghĩ nữa đâu, right? It's a habit. Why? Because it saves you energy. No need to think. Don't think unless it's necessary. Bớt suy nghĩ đấy, okay? So the same thing in your how you run your life should be the same experience right there. Create the habit of doing things that are good for you. Tập cái thói quen, tập những cái thói quen tốt. That's all there is to it. Okay? Eliminate the bad habits. Bớt những cái thói quen xấu. Tập thói quen tốt. Chừng đó thôi. That's all you do. And if you're really dedicated and you're curious and you want to improve, okay, then I advise you to come to the temple. Rồi cuối tuần nếu quý vị mà còn có hăng hái hơn thì quý vị có thể tới chùa. Because when you come to the temple, here's the secret why you want to come to the temple. The temple is a much better environment for meditation. Tại sao tới chùa? Cái chùa là cái nơi đó tốt hơn để quý vị thiền. Because what happens in meditation is that you need to personally experience the peace of mind.
Tại sao phải thiền? Thì quý vị thiền, một cái mục tiêu của thiền là cho quý vị thấy được cái sự an lạc. The peace of mind that you don't normally experience. This is why I meditate. I meditate because meditation, hopefully, I hope the meditation will bring me a deeper level of peace and bliss. Thầy cũng vậy, cá nhân thầy thì cũng thiền, tại vì thầy mỗi lần thầy thiền thì hy vọng là mình có thể được một cái đạt với cảnh giới được an lạc hơn trước nữa. You know that the experience of peace and bliss is limitless. Quý vị biết cái cảnh giới an lạc nó vô tận. It gets better. It gets better and better and better. Nó càng ngày nó càng sâu. Okay? So what happened is that the importance of that is that you need to see it. It's not about talking. Cái này là một cái cảnh giới quý vị phải chứng kiến, phải thấy được, phải từ qua rồi mới chứ không thể nào mô tả được quý vị. It's impossible to describe it to you. Okay? Because as part of the teaching of Chan is that it does not rely on words. Cái lời bên thiền trong dạy quý vị là không bất lập văn tự. Có nghĩa là sao? Không có cần những cái lời, không thể nào dùng lời nói mà diễn tả được. It cannot be taught by words. The true meditation teaching cannot be taught by words. That's where the conflict is. That's where the contradiction is. Cái đó là cái mâu thuẫn trong cái lời dạy. How can we possibly teach you meditation if we cannot tell you what it is? Thấy cái sự mâu thuẫn bên thiền tông mình không? Cái pháp thiền tông không thể nào dạy quý vị được. It cannot be taught by words. Okay? It is an experience you go through. It's something you experience yourself. Không bất lập văn tự là sao? Không thể nào dạy quý vị bằng cái lời nói được. Có nghĩa là sao? Là quý vị phải tự chứng nhận thấy. You realize it yourself. See? So all the instructions we do is we show you tips on how to experience it. Còn những cái bên cái thiền tông ấy, mới ngoài giáo biệt truyền ở đó là dạy cho quý vị cái cách để mà thấy được cái cảnh giới đó, để mà nhập vào cái cảnh giới đó. For you, it gives you the chance to realize that state yourself, experience it yourself. Okay? That's the only way that you can really learn meditation. Okay? Cái thiền tông chỉ là giúp quý vị, cái lời dạy chỉ giúp quý vị nhập cái cảnh giới đó thôi. Okay? Any questions about that? My goodness, this is so profound that no one really gets anything out of it. Okay? Yeah. Okay. I have a question. Yes, go ahead. Recently, when I meditate 4 or 5 times, I experience a very peaceful the village. When I escaped from my country, I came to a village with all the sea around, and at night I usually sit in front of my tent to see the sea, the moon and everything. And 25 years back, I never think about, but now it come back to my, when I meditate, it come back. Every time I meditate like today, I feel so pleased, and I can see it come back vividly, like I live there, Is this on an island, or where was it? The island in Indonesia. Indonesia. Oh, I see. What's the name of the island? I'd like to go there myself. Kuku. Kuku. Okay. You know what kuku means in French?
Who would mean you're crazy? So that maybe is a state where you're not yourself anymore. Oh, beautiful beach and everything. And when I was there, I never think about. I so worried to get to United States. Yeah, But you're now so worried about your future. More and more and more, and it's really amazing me. Isn't that normal? No, it's not normal. I hate to say it, but no. It's you see, when you were agitated, lúc trước mà khi mà trong cái tình trạng nguy hiểm như vậy, okay. When you become agitated, when you feel threatened, khi quý vị cảm thấy bị lung lạc, bị đe dọa. This is very interesting. Pay attention to this. Okay. When you feel threatened, that's when you are able to concentrate. You see, she doesn't feel threatened, but she's doing headstands already. Okay? Now, when you feel threatened, that's when you are able to concentrate better than normal, more than normal. Khi cái vị bị đe dọa, cảm thấy bị đe dọa, thì có thể dễ chú ý hơn. You know, I give you an example. Thầy cho cái ví dụ này. Last month, I was driving on Highway 22. Tháng vừa rồi, thầy lái xe trên đường 22. On the way back from at 6:30. Đang lái 6 giờ rưỡi lái xe đi. It's a traffic there. I was talking to my Shami. Thầy đang nói chuyện với ông Saji and I forgot. And the traffic on 22 when it merges to 405. Tới mà từ 22 tới đường 405 á, cái đầu xe nó chậm lại. And I was too busy talking to him, so I forgot. Yes, I do forget. Okay. And I realized my car in front of me came to a full stop already. Mới để ý là cái xe trước mặt mình á, từ đây tới được cái máy camera thôi, nó ngừng lại rồi. They stop already, and I'm still going full speed. So what did I do? I slam on my brakes. Thầy lập tức thầy đạp vào cái brakes. Okay? And that's all you could do. Okay? Lúc đó chỉ còn chừng nữa thôi, tại nó lè quá. It's too fast. You're talking about seconds now. Okay? You're talking about 2-3 seconds. That's it. Còn có 1-2 giây nữa thôi. Okay? So all you do, I slam the brakes. And what? So all you do, you see it coming. You see death coming. You see an accident about to happen. Đó, cái tâm mình nó lắng xuống. Mình thấy là nó sắp xảy ra. Okay. And so you go into different state right away. Lúc đó thầy nhớ sực lại, mình vào cảnh giới khác. It's not a normal talking anymore. It's just like you stop talking and you watch. You watch it happen. Rồi mình thấy, mình ngừng lại tự động, mình ngừng lại nói chuyện, mình chỉ cần đợi. So all you do is slam the brakes and you watch things happen. Thấy chuyện nó đang xảy ra. Okay? I naturally went into samadhi immediately. Nó thấy nhập định ngay. So when I was there, I could feel the brakes, the ABS brake the van going boom, boom, boom 3 times. Lúc đó thầy thấy được cái thắng đó. Và thắng nó có ABS, nó từ pump lại, nó từ dòng lại. Okay? The ABS basically is you are yourself pumping the brakes so that the wheels don't lock. You pump on the brakes, you let go, you pump on the brakes again. That's how you minimize the locking of the wheels. So that's all ABS does. Okay? So you see that I can sense the ABS go boom, boom, boom. Within seconds, 2-3 seconds, it was doing that. Boom, boom, boom. Okay? So
The point I'm trying to tell you is that when you feel threatened, that naturally, that's when you're able to concentrate. You're at your best. Okay? So, my answer to you is that when you were on that island, you sat in front of the tent and meditated every night. Those times. Okay? You experience a state of samadhi. Thành thầy nói, bác mà khi mà ở trên đảo đó mà ngồi thiền đó là nhập định. And when you end the samadhi, okay, the end result is that you feel peaceful and happy. Okay. Và khi mà quý vị nhập định đó, cái định này, this is why the state of bliss is not something that can be described by words. Cái cảnh giới mà an lạc đó không thể nào diễn tả bằng lời nói được. Okay? It's something you must experience yourself. Cái đó là cảnh giới mà quý vị phải tự chứng lấy, tự cảm chứng lấy. Okay? And this is why the thing about meditation. We tell you sit down, cross your legs, and don't move. Okay? And you keep on doing it long enough, you enter samadhi. Nhưng quý vị dạy quý vị ngồi thiền, chỉ ngồi chịu khó. When the legs bother you, bear it. Okay? Stop bitching. Okay? Chân nó đau chịu khó mà chịu đựng. Okay? You bear a little bit more each time. Bear a little bit more and more and more. When you bear that discomfort right there, it's a form of threat as well, isn't it? Okay? Quý vị theo, lúc mà quý vị chân nó khó chịu, chân nó đau, mà quý vị nhận nó là một cái cảnh giới đang bị đe dọa, đúng không? Right? Your discomfort, your comfort is being threatened. Okay? So, this is why you experience that. Okay, you experience when you feel threatened. That's when you concentrate. You're at your best possible concentration level. That's what happens naturally. Anh quý vị khi mà thường đa số những cái người mà khi bệnh nhân bị đe dọa, bệnh nhân rút vào cái thế là có thể chú tâm cao nhất mà quý vị có thể làm được lúc đó. Okay? Does that answer your question? Kind of. So when you come here, when when the things come back to me, I feel so peaceful. But and I wonder how come how come it come back the top village, but not another one, because after that we transfer to another village. But another village never, kind of go into my mind, that village, go into my mind, but it go in very peaceful. Yeah, there are many reasons. It's okay. There are other reasons as well. In that the timing. Okay, it's a matter of timing as well. Có nhiều lý do khác là cái thời duyên. Okay. Maybe at that time the timing is such that you are able to enter samadhi at that time, okay? And later on, it's not appropriate for you anymore. You know that every time you enter samadhi, it takes a lot of blessings. It takes tremendous amount of blessings to enter samadhi. Thầy nói là cái gì mà lúc mà nhập những cảnh giới nhập định như vậy là tùy cái duyên, tùy cái thời gian rồi, tùy cái duyên, không phải để lúc đầu nhập cũng được đâu. It's not you can enter samadhi anywhere, anytime. You don't have the skills. You cannot. Okay? Cái vì không đủ cái khả năng để mà có thể nhập định tùy hỷ. You know, the meditators, the masters, meditation masters, they enter samadhi at will. For example, Shu Yu, he can enter samadhi anywhere, anytime. The Buddha's disciples, they can do that too. Như những người tổ sư, ta nhập định tùy hỷ, lúc nào ta nhập định cũng được. Bất cứ chỗ nào nhập cũng được. They can enter samadhi anywhere, anytime. Okay, you can't. None of you can. I know that. Tôi biết quý vị không đủ, chưa có khả năng đó. Okay, it's very advanced meditators. They can do it at will.
Những cái vị mà thiền sư, tổ sư ta làm lúc nào cũng được hết. Okay? So the first level of samadhi, the first dhyana, it requires a lot of blessings. Cái sơ thiền đó, nó cần rất nhiều phước mới nhập được. Okay, and every time you enter it, you lose a lot of those blessings that enable you to enter. So that's why you need to. That's why it's sporadic. Mỗi lần mình nhập định như vậy nó rất tổn phước. Thành cái vị không phải lúc nào nhập định được đâu. Rất là khó nhập định. What do you mean tổn phước? Meaning là tốn cái phước. Cái phước mình có sẵn rồi. Muốn nhập định giống như vậy, mình phải trả cái phước đó, vơi cái phước đó mới nhập định được. Những cái phước đó hết rồi. Lần sau có nhập định không? Absolutely. Yeah. That's why we work all year, so that at the end of the year we have enough blessings to go and enter samadhi in our intensive training. You see? Bởi vậy như trong chùa thầy là cả năm làm việc rất gắt gao để mà cuối năm có cơ hội đủ phước để mà nhập định. You have to work for it. You have to earn your blessings. How do I work for it? How do you earn your blessings? Yeah. Very easy. You work like you go to work. Okay? Làm sao mà tạo phước? Làm việc giống như cái vị đó. See, blessings can be counted to you. You count your blessings as money in your bank account, right? Khi coi phước cái vị là tiền trong nhà băng, right? You have to ask your teacher. Ông thầy cũng chỉ cho. Okay? Because it's not something that you can see. Okay, cái phước đó nó phước nhập định, phước không thể thấy được. You generate blessings in order to enter samadhi. That's the principle behind it. Okay? Just like everything else, you need to go. You want to go see a football game. You have to pay for the ticket. Okay, đi muốn coi muốn đá bóng thì phải trả cái vé, bỏ tiền mua vé. Same thing. You want to enter samadhi, you have to have the blessings to do that. You see, this is what the teachers don't tell you about. Đây những người thầy không nói cái gì rõ ràng. They don't tell you about it because they don't know it. The fact of the matter is that if you want to enter samadhi, you must have the blessings to do so. Because they don't tell you about it, because the next thing they're going to ask you is that, so people will ask them right away, how do I obtain those blessings? They say, Okay? That's why we don't tell you about it. Because then you ask them the follow-up question, they're going to embarrass us. We don't know how to create blessings. Okay? You generate blessings by what? How? Our purpose in teaching you to meditate, my purpose is to help you reach samadhi. Cái lý do, mục tiêu của thầy dạy cái vị thiền để giúp cái vị nhập định. That's it. That's why I do. This is why I'm doing this. This is why I sit here every weekend when I have the time, is because I want to help you. I could let my students repeat what I've been teaching them for the last years, but I don't. Chẳng như mỗi cuối tuần thứ bảy thầy dạy cái vị lại muốn giúp cái vị làm chuyện này. Tại sao? Thầy có thể để học trò thầy dạy cái vị được. Because they can share with you the same fundamentals as well. Okay? But my purpose is to help you enter samadhi. Thầy bỏ thời giờ dạy cái vị để giúp cái vị nhập định. Right? That's it. Alright? So all my instructions are for you to do that. Nên tất cả những cái lời thầy dạy cái vị để giúp cái vị làm một chuyện đó thôi. Okay? Whatever I tell you to do is number one, to generate blessing. Tất cả việc thầy dạy cái vị là để giúp cái vị tạo phước.
Because how are you going to enter samadhi unless you have enough blessings? So I have to tell you how to generate blessings without saying that you are generating blessings. Thành ra nếu quý vị muốn nhập định thì thầy phải giúp quý vị tạo phước. Những thầy dạy quý vị tạo phước bằng cách dạy quý vị làm mà không nói cái đó là tạo phước. Because I don't want you to become greedy. If you become greedy, when you do the same thing, in generating blessings to enter samadhi, and this next person does exactly the same thing with a greedy mind, guess who has more blessings to enter samadhi? Như một người làm cái chuyện này để tạo phước để nhập định, người thứ nhì cũng làm chuyện ý chấp như vậy để tạo phước nhập định. Người thứ nhì cái tâm nó tâm tham lam, thì cái vị nghĩ ai là sẽ người tạo nhiều phước hơn? The first person. The first person. If you do it without a greedy mind, your blessings are so much greater. Right? You all agree, instinctively you recognize that, don't you? You do the same exact thing without being greedy. You are so much better off. You have so much more blessings. Okay? Agree or disagree? Agree. Why is that you came and we told you go sit and you said, oh my God. Remember you came to the Chanchi, remember last year? Cái cô này cô tới nhập cái thiền thất, vào làm chân dưới chân ra, không nói gì hết đó, ngồi đi. Ngồi làm gì? Ngồi đó. You sat all day, right? You sat for half an hour, you stood up. I still remember you stood up. You're not supposed to stand up, by the way. Next time you do that, we beat you up. You're not supposed to stand up. Nghĩa là chả anh chị. Cô vào ngồi 20 phút, cô chân đau chịu không nổi, đứng dậy bỏ đi ra. Okay? When you sit there, you're generating blessings. Ngồi đó mà xếp bằng, ngồi chung đó, chịu đựng đó là tạo phước. Okay? So you were doing that without knowing what you were doing. Just follow instructions. Cứ theo lời làm thôi là tự động tạo phước ra. Không cần tham lam. You don't need to be greedy for it. Because you can trust, you have to trust me, trust us that all my instructions will help you get there. Okay? And without being greedy for it. Để đừng có tham lam. Cái quan trọng, it's not so much more important not to be greedy. You get there. I like you to get there without being greedy. Then you get there a lot quicker. Không tham lam tới đó sớm hơn. That's why you create the habit of meditating every day. Instead of my telling you, listen, you meditate every day. You make that day you make more money. You get more. You make more friends. We don't explain things to you so that we avoid making you more greedy for results. Nhiều khi thầy dạy cái vị dạy thôi, chỉ biểu làm thôi, mà không nói cái kết quả là gì, tại sao? Muốn tránh cái việc bớt tham lam. Okay? Because meditation is so beneficial that I could spend years talking about the benefits. Okay, thầy có thể nói rất lâu về những cái lợi ích của thiền. Okay? But if you do that, then it makes you greedy. Thành làm cái vị tham lam. This is the difference between Mahayana and Hinayana. Cái đây là sự khác biệt giữa Đại Thừa với Tiểu Thừa. Hinayana, they teach you and say, okay, I'm going to teach you loving kindness, and then we give it out to you. I give you blessings. No, we don't do that. Okay? Because now, every time you come to the temple, expecting, hoping to get more loving kindness from your teacher, forget it. Okay? You're greedy. If you're that greedy, we're not going to give it to you. You only give it to you when you're not greedy. That's Chan.
Cái thiền tông này chỉ cho cái việc khi nào cái việc cũng tham mới cho thôi, mà tham lam không cho. Okay? We teach you to free you from your greed. You don't need to come to the temple to help you become greedier. Cái vị tới chùa mà cuối tuần tới chùa mà càng ngày càng tham lam thì tới chùa làm cái gì? You come to the temple hopefully to free you from your greed. Nói chùa để bớt tham lam mới nên tới chùa. Yes. Mm-hmm. The first hour, I'm feeling good, I don't have heavy in my body. I'm feeling like freedom, like a freedom. I don't want to come back. Lighter, you feel lighter, you feel free. I don't want to come back, but sometimes I hear one noise in the third hour, or one chains or any sounds. Mm-hmm. Then when I come back, say stay for 2 hours, it's good. Mm-hmm. It's bad. The more you meditate, the better off you're going to feel. You're going to get. Okay? Meditation is your real shelter. Okay? Cái thiền là cái chỗ an toàn nhất của quý vị. It's your safest place. Time for yourself. Okay? You need time for yourself. You need private time. Is the way? Is good way? It's very important. Otherwise, your life lacks balance. Your life is a life of dependency, of responsibilities. Cuộc sống quý vị nó là có chữ lệ thuộc với là những cái trách nhiệm không ạ? Okay? You forgot one fundamental thing. Your highest level of responsibility to yourself first. Okay? And you need to cut off this, you need to sever dependencies in order to be free. Quý vị quên hoài cái căn bản mình nữa là mình không muốn tránh những cái sự lệ thuộc, tại bị lệ thuộc chỉ là không có cái tự do, không có được cái tự tại. Okay? Cái đó là trách nhiệm quan trọng của mình. The older you grow, the more dependent you become. Càng sống nó càng bị lệ thuộc. Think about it. You find without a husband, what are you doing getting a husband for? Huh? Remember how happy you were when you didn't have a husband? I know, I'm sorry you guys, but yeah, you stay single. Yeah, me too. The same thing we said about wives. They're so nice until, there's certain times when you regret it, right? We all experience that, don't you, huh? They're so lovely, they're so wonderful until that one day. And you say, oh my God, what did I do? What did I get myself into? Right? Look at the children, how happy they are. Look at the children. See, they're so much happier than we are. We have so many worries. We worry about money. We need to make car payments, pay our mortgage, pay our children's education, Do we need that? No. Remember how happy we were before we had children? Huh? See it? Think about it. Why is it the older you live, the more dependent you become? It's nonsense. It's because you allow those dependencies to tie you down.
They convince you need them. Okay? So, the only way for you to undo it is to free yourself from these dependencies. See these dependencies and eliminate the ones you don't need. It's nonsense. You keep on burdening yourself with more and more things you need to depend on. That's nonsense. I don't buy that model. Thầy không tin là quý vị phải cần lệ thuộc vào. Càng sống phải biết càng ngày càng bớt cái lệ thuộc. Chỉ cần lệ thuộc cái gì quan trọng thôi. Okay? You let them convince you that you need them. It's the husband says, "Oh, you need me." You cannot do without me. You see? Think about it. Why do you have to be dependent on anyone else? Come on. They start making demands. They will take you for granted. They will abuse you. See? That's the story of my life. And that's how we call it love. We love you. Okay? So anyway, so it's a good thing. Actually, it happens again because it's a good thing. You have the blessings to be able to enter the samadhis again. Okay? So you're on the right track. It's better than before, right? Yeah. Actually, but the trick is that not to attach to it. That's very important. Let it happen naturally. It's the same thing as good like before, 25 years ago, but it's not good if you keep on hanging on to it. If it's fine, it's there, enjoy it, but you should continue to improve. Okay? Don't be stuck to that state. That's a very, very common mistake that all meditators do is they attach to that state, the pleasant state. Ignore it. If it's fine, it's there, enjoy it. And then don't look for it again. Okay? Just be aware of it and move on. Don't look for it. Cần quý vị nhớ những cảnh giới quý vị mà cái thiền lạc đó, an lạc đó, nó tới thì chỉ thấy nó thôi chứ đừng có chấp vào nó. Đừng có tham. Don't be greedy for it. It will happen more frequently when you're not greedy. Okay? That happen naturally. Question? Yes? Okay? So it's 11 now, so I think we should stop and go have lunch. Okay? Huh? Good question? No problem. Since you come to the temple